Chiều 30 tháng 1, truyền thông Hàn Quốc đồng loạt đưa tin nam diễn viên Song Jong Ki chính thức tuyên bố việc kết hôn với nữ diễn viên người Anh Kitty Louise Sanders và xác nhận vợ anh đang mang thai con đầu lòng. Xác nhận này được công bố qua một bức thư tay gửi người hâm mộ trên trang Fan phê Tôi muốn chia sẻ điều hạnh phúc và quan trọng nhất trong cuộc đời mình với tất cả các bạn. Tôi đã kết hôn với Kitty Louise Sanders, người luôn ủng hộ và dành thời gian bên tôi. Song Jong Ki viết Song Jong Ki cũng cho biết thêm rằng anh và vợ đã đăng ký kết hôn và bắt đầu cuộc sống hôn nhân bên vợ ngoại quốc. Trong bức thư gửi người hâm mộ, Song Jong Ki cũng bày tỏ rằng cặp đôi đã mơ ước cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc và cả hai hiện đang nỗ lực rất nhiều để thực hiện ước mơ này. Song Jong Ki cũng đưa ra lời hứa sẽ tiếp tục làm việc thật chăm chỉ để đáp lại tình cảm mà người hâm mộ đã dành cho mình trong suốt thời gian qua. Trang tin Dispatch cũng vừa tung ra loạt ảnh vợ mới của Song Jong-ki đi mua sắm tại một cửa hàng bán trang phục cho bé gái ở gần công viên Dosan. Seoul hồi giữa tháng 1 năm 2023, khiến nhiều người hâm mộ đồn đoán con đầu lòng của cặp đôi là một bé gái. Được biết, Ketty đã chuyển đến Hàn Quốc cùng với Song Jong-ki vào mùa xuân năm ngoái và sống cùng nhau tại căn biệt thự ở phường Hân Nam. Hiện phía công ty chủ quản của Song Jong-ki vẫn chưa lên tiếng về thời gian, địa điểm tổ chức hôn lễ cũng như thông tin về con đầu lòng của cặp đôi.